Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục nghẹt thở trên website mạng y tế.vn. Cấp cứu người bị khó thở. Trong một tình huống sơ cấp cứu, bạn có thể đối mặt với một nạn nhân bị khó thở. Những chấn động tâm lý có thể gây nên các vấn đề về hô hấp làm ảnh hưởng đến các thành phần của máu, điều đó gây ra hàng loạt những triệu chứng khiến nạn nhân khó chịu. Những tai nạn có sự va chạm mạnh đến vùng ngực gây ra các vết thương sẽ gây nên sự khó thở nghiêm trọng, sự thở quá mức. Đây là một tình trạng khó thở gây ra do chấn động tâm lý khi gặp tai nạn hay một dạng của sốc tình cảm. Người bệnh sẽ thở quá mức, điều này dẫn đến nồng độ carbonic trong máu giảm xuống, dẫn đến những dấu hiệu và triệu chứng sau: thở nhanh và cạn, cảm thấy như bên sườn bị đinh ghim hay kim chích, chóng mặt, co cơ, cơn hoảng sợ. Sự giảm nồng độ carbonic trong máu có thể chữa lại bình thường bằng cách hít thở chậm một túi giấy khoảng 10 lần, sau đó thở bình thường trong 15 giây đến khi cơn thở nhanh chấm dứt. Cách chữa trị: 1. Nếu nạn nhân không bị thương, chuyển họ ra khỏi hiện trường đến một nơi yên tĩnh và thó ang người. Vì những nạn nhân thở nhanh này thường khó chịu với nhiều người tụ tập chung quanh. Điều này càng làm họ tệ hơn. 2. Làm nạn nhân yên tâm bằng cách giữ bình tĩnh và luôn nói năng ô tồn với họ, giúp họ kiểm soát lại hơi thở. 3. Nếu tình trạng này vẫn kéo dài, và bạn chắc rằng nạn nhân không bị những bệnh khác trước đó như suyễn hay bị thương ở ngực, hãy để nạn nhân hít ra thở vô một cái túi giấy. Lượng khí trong túi này chứa nhiều carbonic hơn sau mỗi lần thở. Điều này sẽ giúp lấy lại cân bằng nồng độ oxy và carbonic trong máu. 4. Gọi bác sĩ hay cấp cứu nếu những triệu chứng ấy không chấm dứt. Đừng tán hay vỗ nạn nhân vì họ đang khó chịu và rất dễ gây hấn. Họ sẽ tấn công lại bạn và bạn có nguy cơ bị buộc tội hành hung. Dấu hiệu và triệu chứng xẹp phổi và các chấn thương ngực khác. Tiền sử đã có va chạm vùng ngực hoặc trước đó đã có bệnh gây khó thở. Lồng ngực phồng lên khi nạn nhân thở ra, cách thở bất thường. Có những chỗ phồng hay lõm dọc xương sườn, chỗ gãy hở, khó thở, thở đau, sốc, thường thì ở mức độ nào đó của xuất huyết bên trong. Chảy máu đỏ tươi, có bọt ở miệng hay mũi. Đây là bằng chứng cho thấy sự thủng phổi khi máu đỏ tươi giàu oxy thoát khỏi hệ thống hô hấp. Có thể hoặc không liên quan đến việc vết thương hở ở ngực. Vết thương hở ở ngực. Cách chữa trị: phải gọi cấp cứu sớm. Nếu nạn nhân còn tỉnh, họ sẽ dễ thở hơn khi ngồi duỗi hai chân. Đỡ nạn nhân ngồi tư thế đó nếu có thể và đỡ họ ngồi như vậy, thật thoải mái. Nếu bạn biết chắc bên nào có chấn thương, đỡ nạn nhân về bên đó. Nó sẽ giúp giảm sức ép lên phần phổi không chấn thương, giúp cho nạn nhân thở dễ hơn một chút. Nếu có vết thương hở, hãy băng lại càng sớm càng tốt. Cách băng tốt nhất là dán 3 góc của vùng vết thương, giúp nạn nhân lau máu ở miệng. Nếu nạn nhân bất tỉnh, đặt họ về tư thế hồi phục về bên phía bị thương và quan sát hơi thở họ cẩn thận. Chữa trị vết thương hở khi nạn nhân ở tư thế hồi phục. Chữa trị các xương sườn bị gãy, tổn thương lồng ngực. Những tổn thương nghiêm trọng thường do các tai nạn hoặc là hậu quả của các bệnh gây nên các vấn đề về hô hấp dẫn đến xẹp phổi. Không khí vào những khoảng trống giữa phổi và lồng ngực gây nên khó thở. Trong những trường hợp nghiêm trọng, sức ép sẽ ảnh hưởng đến phần phổi không bị tổn thương và tim, gây nên sự căng và tràn khí màng phổi. Đây là tình trạng cần cấp cứu khẩn cấp nếu muốn cứu sống nạn nhân. Tổn thương lồng ngực bị gãy từ hai xương sườn trở lên thường gây khó thở ở nạn nhân vì lồng ngực không thể hoạt động hiệu quả. Cũng có thể có một vết gãy hở ở lồng ngực, nơi mà những xương sườn bị nứt rạn. Nên nhớ rằng các xương sườn mở rộng và bao quanh phần lưng, và ở đây có thể có những tổn thương nhiều hơn phía trước. Xem chương Sự gãy nứt của xương sườn, trang 90 đến 91. Tổn thương ngực có thể đi kèm với những vết thương hở ở ngực, trang 64. Nơi đây là một lối đi trực tiếp từ phổi đến môi trường bên ngoài, gây ra bởi do các vật sắc bén đâm xuyên qua lồng ngực tạo nên các lỗ thủng. Theo bác sĩ gia đình, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế
chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc